Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của tôi. Thì bằng giờ này ngày hôm qua chúng ta đã biết được kết quả của phần 1 và hôm nay sẽ là phần 2 của event này. Không biết có thành công hay không, mọi người cùng xem tới cuối video để biết kết quả nhé. Tóm tắt lại phần 1 một chút cho những anh em nào hôm qua chưa xem thì ban đầu tôi dùng đội hình Marseille để thi đấu, nhưng đã không đạt được những kết quả tích cực khi chỉ giành được 2 chiến thắng và 3 trận thua, qua đó ngậm ngùi nhận thất bại trong lần thứ nhất tham gia event. Đến lần thứ 2 tôi đã quyết định chọn VSG và lần này tôi đang có 2 chiến thắng sau 2 trận. Đội hình thì tôi vẫn giữ nguyên như 2 trận đầu, không có gì thay đổi cả. Và bây giờ tôi sẽ tiến vào trận thi đấu thứ 3, mong sẽ là một trận đấu suôn sẻ để mở đầu cho video này. Cảnh này thật quen thuộc khi tôi tiếp tục đụng độ PSG. Đó tôi bảo mà tầm 80 đến 90% anh em sẽ chọn PSG để đá chứ chả dại gì mà chọn một cô là bộ yếu như ban đầu tôi chọn Marseille cả. Chỉ có những anh em nào ưa thích mạo hiểm và thực sự có kỹ năng thì họ mới chọn đội hình yếu hơn để thử thách bản thân. Chứ anh em nào gà như tôi mà muốn an toàn thì cứ PSG mà quất. Trận đấu diễn ra khá chậm. Khi tới phút thứ 18 đội tôi mới có một pha tấn công, nhưng đó cũng là bàn thắng đầu tiên của trận đấu luôn. Khi Ramos tung ra một cú sút quyết đoán đánh bại thủ môn đội bạn trong pha đối mặt. Tỷ số được mở 1-0 cho Takuderchan. Chưa dừng lại ở đó, tới phút thứ 32 đội tôi tiếp tục tấn công. Lần này pha tấn công diễn ra rất nhanh. Lại là Ramos một pha bấm bóng qua đầu thủ môn đầy tinh tế. Tỷ số là 2-0, một trận đấu điên rồ cho đến phút này của đội tôi. Tiếp tục phút thứ 43 đội tôi có một pha đá phạt góc. Lần này chiến thuật đá phạt góc đã khác khi bóng chuyển ra cho Vitinha. Sau đó anh ta chuyển một nhịp nữa vào cho Ramos bật cao lên đánh đầu hoàn tất cú hat-trick của mình. Tỷ số là 3-0. Hiệp 1 kết thúc với lợi thế 3 bàn cho đội tôi. Ôi giời, đội bạn có 12 triệu điểm kìa, nhìn khiếp vãi. Nhưng không sao, đội tôi đang dẫn 3 bàn rồi, chỉ cần chơi cẩn thận là chiến thắng. Đến phút thứ 52 hậu vệ đội tôi có một pha mắc sai lầm để đội bạn có cơ hội phản công. Kvaratskhelia truyền vào nhưng cú sút của Dembele là chưa tốt. Bàn thắng đầu tiên vẫn chưa đến với đội bạn. Có vẻ sau giờ nghỉ đội bạn đã lấy lại được tinh thần và chơi tốt hơn. Tiếp tục là một pha tấn công, Dembele truyền vào cho Fabian Luiz. Tỷ số được rút ngắn xuống là 1-3 khi cú sút của tiền vệ này là quá tốt. Như vậy thời gian còn lại là không đủ để hai đội có thêm bàn thắng, trận đấu kết thúc với tỷ số 3-1 nghiêng về đội tôi. Lại là một trận đấu có thông số áp đảo của tôi. Quá tuyệt vời luôn. Đá 3 trận thì thắng cả 3, thế này chẳng mấy chốc là thắng được 9 trận hi hi. Sau khi giành chiến thắng trận vừa rồi, tôi còn được nhận một danh hiệu Master thở Di sau khi giành được 2.200 chiến thắng. Đây là một cột mốc lịch sử báo hiệu rằng event này sẽ suôn sẻ với tôi, anh em có tin điều đó không? Cùng đón xem các tình tiết phía sau để biết nhá. Sau khi cho các cầu thủ phục hồi thể lực, tôi tiếp tục với trận đấu thứ 4 của mình. Lần này đối thủ là Monaco, một đội hình full xanh và tôi tự tin rằng trận này sẽ giành chiến thắng trước một đối thủ yếu hơn. Nhưng điều tôi tiếc nuối ở đây đó chính là Monaco có cầu thủ Minamino mà tôi cũng khá yêu thích. Đồng thời họ đang chơi chiến thuật 4-4-2 là chiến thuật mà tôi chơi sở trường nhất. Nếu như ban đầu tôi chọn Monaco thay vì Marseille thì có lẽ kết quả đã khác. Tiếc quá đi mất thôi. Gặp đội yếu hơn nên tôi đã ép sân ngay từ đầu. Phút thứ 10 đội tôi có pha tấn công đầu tiên. Dembele chuyền vào nhưng pha chuyền bóng không tốt để hậu vệ đội bạn ngăn cản được. Chưa dừng lại ở đó, đội tôi tiếp tục gia tăng sức ép. Dembele dựa vào tốc độ của mình thoát đi rất nhanh. Lần này thì đường chuyền vào đã tốt hơn, bên trong Ramos tung ra cú dứt điểm quyết đoán, tỷ số là 1-0 dành cho PSG. Tiếp tục tấn công, ở phút thứ 30 bóng lại được chuyền ra cho Dembele, lần này người dứt điểm là Nedved. Tỷ số là 2-0, cánh tấn công bên phải có Dembele khá là hiệu quả đấy chứ anh em nhỉ. Đội bạn quay trở lại chấm giao bóng, sau đó họ có một pha chuyển sai giúp cho Dembele cướp lại được bóng và đội tôi tiếp tục thực hiện một pha tấn công. Lại là Dembele bên cánh phải, anh ta chuyển vào cho Ramos, nhưng Ramos đã không thể tung ra cú sút. Anh ta liền truyền ra cho Nedved ở tuyến 2 băng lên dứt điểm quyết đoán, nâng tỷ số lên 3-0 cho PSG, ấn định chiến thắng khi hiệp 1 còn chưa kết thúc. Phút thứ 45 của hiệp 1 đội tôi lại có một pha tấn công. Lại là cánh bên phải, lần này người chuyền bóng vào là Kvaratskhelia, còn người thực hiện cú sút là Hakimi. Tiếc là hậu vệ này đã không thể đánh bại được thủ môn của đội bạn. Sau đó Dembele thực hiện của đá phạt góc. Nhưng tình huống đá phạt góc này rất là loằng ngoằng và cuối cùng đội tôi cũng chả tung ra được cú sút. Biết thế cất bổng vào cho nhanh, ha ha.
Rồi xong luôn, thủ môn đội bạn làm cái gì đây? Một pha ném bóng thẳng vào lưới. Tỷ số là 4-0, có lẽ họ sẽ bỏ cuộc ngay sau đây thôi. Hiệp 1 kết thúc cũng là lúc đội bạn rời khỏi trận đấu. Đội tôi đã có chiến thắng thứ 4 sau 4 trận. Một chiến thắng áp đảo tiếp theo. Giờ này thì chỉ có ông trời mới ngăn cản được tôi thôi hẹ hẹ. Ôi nhìn của chuỗi win mà sướng hết cả mắt, làm thêm trận nữa cho đủ bộ 5 chiến thắng nhỉ. Mốc 9 trận thắng đã rất gần rồi. Tôi nhớ lần gần nhất tôi đá event này và đã đăng video lên là tôi không để thua trận nào với 2 trận hòa và 9 chiến thắng. Liệu event lần này tôi có xác lập lại được kỷ lục không thua trận nào hay không? Bỏ qua lần tôi cầm đội hình Marseille đi anh em nhé, hi hi. Muốn biết tôi có bất bại trong event này không thì nhớ phải xem đến hết clip đó. Trận đấu thứ 5 đội tôi phải gặp lại PSG. Đội mà đá 10 trận thì phải đến tầm 8 trận gặp họ. Và tôi cũng là một người đang cầm PSG, hi hi. Trận đấu bắt đầu, đội tôi là đội ra bóng trước. Tôi thực hiện bài đảo cánh, bóng được chuyển sang cánh còn lại cho Dembele. Sau đó anh ta đánh đầu xuống cho Ramos. Thật bất ngờ tỷ số là 1-0 sau cú dứt điểm của anh chàng này. Quá nhanh và quá nguy hiểm. Chưa dừng lại ở đó, phút thứ 10 đội tôi tiếp tục ép sân đội bạn. Một pha chọc khe rất đẳng cấp của Luis. Bóng đến chân Ramos, anh ta tiếp tục tung ra cú sút giống y hệt cú sút mở tỷ số. Và lần này kết quả vẫn vậy, một bàn thắng cho đội tôi. Tỷ số là 2-0. Bi kịch diễn ra ở phút thứ 16 khi Neves của đội bạn đã sọt từ phía sau với Luis của đội tôi, khiến Luis bị chấn thương, đồng thời Neves cũng nhận một thẻ đỏ rời sân. Đội bạn chỉ chơi với 10 người khi trận đấu mới bước sang phút thứ 17 và còn đang thua 2 bàn. Thế này thì ấn định chiến thắng thôi chứ còn gì nữa. Quả nhiên là như vậy khi phút thứ 26 đội tôi tiếp tục có pha phản công. Ramos chuyển sang cho Neves, sau đó bóng tới chân Dembele. Anh ta căng ngang và cho Ramos băng lên dứt điểm ghi bàn. Tỷ số là 3-0 cho Toku Dachan. Vì được chơi hơn người cũng như đang dẫn 3 bàn nên đội tôi chơi rất thoải mái, liên tục ép sân đội bạn. Đây là những khoảng thời gian ép sân khiến đội bạn không thở nổi. Một pha bóng khá dài hơi nên tôi muốn các bạn tự chiêm ngưỡng, tôi sẽ không bình phẩm về khoảng thời gian này, hi hi. Tuy là khoảng thời gian ép sân rất dài nhưng đội tôi vẫn không thể ghi thêm bàn thắng. Và hiệp 1 kết thúc với tỷ số 3-0 nghiêng về đội tôi. Nếu cứ thi đấu như thế này thì tôi nghĩ rằng đội bạn nên rời khỏi trận đấu cho bớt đau thương. Phút thứ 63 của hiệp 2 tận dụng thế hơn người, đội tôi có một pha tấn công rất thoáng. Bóng đang ở biên và được luân chuyển từ Ramos, Nuno Mendes, Emily. Sau đó điểm đến cuối cùng là Dembele. Nhiệm vụ của khứa này là sút bóng vào lưới trống không bất ngờ khi tỷ số là 4-0. Và đội bạn cũng quyết định rời khỏi trận đấu. Một chiến thắng hoàn toàn áp đảo, không có cửa bật cho đối thủ. Như vậy đội tôi đã sưu tập đủ 5 chiến thắng trong vòng 5 trận đấu. Tôi cũng không ngần ngại sử dụng 3 kim cương để điều trị cắt tóc cho Luis, vì anh ta là một mắt xích rất quan trọng trong đội của tôi. Sau khi dưỡng thương xong tôi tiếp tục tìm được đối thủ thứ 6 của mình. Và lại là PSG, một đối thủ duyên nợ không đội trời chung. Phút thứ 15 đội bạn có một pha mất bóng, Dembele cũng giật mình nhưng sau đó đã làm chủ được tình huống và dốc bóng xuống rồi chuyền vào, nhưng pha chuyền này đã bị đối phương bắt bài. Sau đó bóng lại trở về với Dembele ở biên. Anh ta cất bóng bổng vào trong nhưng không qua được thủ môn đội bạn. Phút thứ 23 đội bạn có câu trả lời khi Barcola có tình huống đối mặt với thủ môn nhưng đã không thắng được Dozamuna của đội tôi. Sau đó đội tôi phải chống đỡ một cuộc phạt góc nhưng bóng đã được phá ra an toàn. Sau khi để đội bạn có những cơ hội nguy hiểm, đội tôi liền ép sân để giảm áp lực cho hàng phòng ngự. Và pha bóng này một đường chuyền rất đẳng cấp xuống cho Dembele, sau đó anh ta cũng căng ngang vào rất vừa chân cho Ramos dứt điểm ghi bàn mở tỷ số cho đội tôi. Hiệp 2 bắt đầu đội tôi là đội giao bóng trước.
Tiếp tục lại là bài đánh biên quen thuộc, lần này bóng được chuyền ra biên cho Ramos. Sau đó anh ta chuyền vào trong nhưng không thể thắng được hậu vệ đội bạn. Phút thứ 60 Dembele thực hiện một cuộc phạt góc nhưng vô tình lại trở thành một pha phản công cho đội bạn. Kvaratskhelia dốc bóng xuống rồi thực hiện một pha cất bóng vào trong nhưng bóng đã bị hậu vệ đội tôi cản lại. Chưa hết bóng lại bật vào chân đội bạn nhưng vẫn là sự cảnh giác của hậu vệ đội tôi. Và lần này thì cục diện đã thay đổi khi đội tôi là đội phản công. Hậu vệ đội bạn đã quá chủ quan với tốc độ của Dembele và cũng có một chút lỗi nhỏ ở đây nên giúp cho pha phản công này của đội tôi trở nên suôn sẻ hơn rất nhiều. Tỷ số là 2-0 ở phút thứ 70, gần như đóng hòm cả trận đấu này rồi nhưng sau đó đội bạn tiếp tục rời trận. Sao những đối thủ tôi gặp đều từ bỏ nhanh thế nhỉ, mà rõ ràng tôi đã vào lúc sự kiện mới ra. Nhưng thôi không sao, thắng là được rồi còn đòi hỏi gì nữa, he he. Cầm PSG đá thích vãi, 6 trận thì giành chiến thắng cả 6. Liệu có 9 trận thì chiến thắng cả 9 không hả anh em? Có ai tin tôi làm được không nào? Tôi tiếp tục với trận đấu thứ 7 của mình và không nằm ngoài dự đoán PSG vẫn là đối thủ của tôi. Đội tôi là đội giao bóng trước, vẫn là bài đánh giao bóng như tôi đã giới thiệu với các bạn. Lần này thì đã không hiệu quả khi đội bạn chơi rất cảnh giác cản phá được các tình huống đưa bóng vào trong. Sau đó đội bạn cũng thực hiện một pha phản công, bóng được chuyển ra biên cho Kvaratskhelia. Tiếp đó Barcola dốc bóng thẳng về phía khung thành đội tôi nhưng đã gặp một vài sự ngăn cản của hậu vệ, nên lần lượt các tiền đạo đội bạn không thể dứt điểm được, tỷ số vẫn là không đều. Phút thứ 21 đội tôi thực hiện một pha tấn công, bóng được luân chuyển ở tuyến giữa sau đó cất xuống cho Hakimi. Anh ta liền chuyền vào cho Ramos nhưng không thành. Sau đó Dembele băng xuống cướp lại được bóng rồi mồi sang cho Ramos. Ramos liền tung ra cú dứt điểm với lực đi rất căng, tiếc là bóng đã không đi trúng đích. Sau đó 10 phút hậu vệ đội tôi đã để mất bóng rất nguy hiểm. Dembele đội bạn băng xuống dứt điểm, may mà bóng đã đi cao hơn khung thành. Phút thứ 39 đội tôi có một pha đáp trả, Dembele chuyền bóng xuống cho Ramos băng xuống. Anh ta liền chuyền vào Kvaratskhelia bật cao lên đánh đầu. Tiếc là bóng đã đập trúng cột dọc. Một cơ hội bị trôi qua rất đáng tiếc cho đội tôi. Sang tới hiệp 2 ngay ở phút thứ 67, đội bạn có một pha tấn công đầu tiên. Trời ơi, những pha ban bật như Tiki Taka, tiếc là cú sút cuối cùng của Nedved, bóng đã đi trúng vào sáng ngang bật ra. Qua đó giúp đội tôi có một pha phản công nhanh. Người đang cầm bóng là Dembele, sau đó anh ta đổi cánh tay cho Kvaratskhelia. Một đường chuyền rất vừa vặn vào trong cho Ramos dứt điểm ghi bàn mở tỷ số cho đội của Tokudachan. Thế trận sai như trong chóng. Phút thứ 57 đội bạn có câu trả lời cực đanh thép khi Dembele tung ra cú sút quyết đoán nhưng bị thủ môn đội tôi cản lại. Sau đó là cuộc đá phạt góc nhưng cũng không thành công, vẫn là đội bạn đang có bóng. Lần này đã khác khi Luis đột phá và thuyền vào cho Nedved dứt điểm gỡ hòa một đều. Đối cứng đây rồi anh em ơi. Không muốn hòa trận này, tôi đã thay nguyên hàng tiền tệ và hàng công để ép sân đội bạn ở những phút còn lại. Mong là sẽ có bàn thắng để giành chiến thắng trong trận đấu này. Hiệp 2 có 3 phút bù giờ và bóng đang trong chân đội bạn. Nhưng Dembele đã cướp lại bóng và chuyển cho Ramos. Sau đó anh ta chuyển cho Diongque. Thấy Ramos đang chạy xuống, Diongque chọc khe cực vừa vặn cho Ramos, nhưng đã bị thủ môn của đội bạn băng ra cản lại. Có lẽ đây là pha bóng cuối của trận đấu này, tôi phải chắt chiêu mới được. Người thực hiện cuộc phạt góc là Dembele. Bên trong Choque đã không thể đánh bại được hậu vệ đội bạn. Như vậy trận đấu kết thúc với tỷ số hòa một đều. Hai đội đá rất cân bằng khi các chỉ số lần lượt bằng nhau. Có lẽ bây giờ khó khăn mới bắt đầu đến với tôi. Thôi cố lên, còn 3 game thắng nữa thôi là win event rồi. Trong trận đấu thứ 8 này tôi lại đụng độ PSG. Đội tôi sẽ là đội giao bóng trước. Bóng được chuyển ra biên cho Dembele, sau đó là hàng loạt những pha chuyền bóng ở trục dọc. Người nhận bóng cuối cùng là Luis, anh ta cũng tung ra một cú sút chéo góc quyết đoán đánh bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 1-0 ngay ở phút thứ 4 của trận đấu. Phút thứ 6 tiền đạo đội bạn làm mất bóng tạo cơ hội cho đội tôi có một pha phản công. Ramos vít ga rất nhanh nhưng đã không thể thắng được hậu vệ đội bạn. Bóng tiếp tục nằm trong tầm kiểm soát của đội tôi.
Lần này bóng được đưa ra biên trái một pha phối hợp như đá tập, tiếc là bàn thắng đã không tới. Phút thứ 24 đội bạn có một pha tấn công, Dembele chuyển sang cho Kvaratskhelia. Trong tư thế đối mặt với thủ môn tiền đạo này đã dễ dàng sút tung lưới đội tôi, tỷ số là 1-1. Phút thứ 34 bóng được phát động từ vị trí thủ môn Donnarumma, sau đó là Ramos, thấy Ruiz đang băng lên Ramos liền chuyển sang. Tiếc là cú sút của tiền vệ Ruiz đã không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Sau đó đội tôi có một cuộc phạt góc nhưng cuộc phạt góc này không có gì nguy hiểm cả. Tiếp tục tình huống bóng vẫn ở trong chân của đội tôi. Lần này là tấn công biên phải Dembele truyền vào cho Ramos. Trong tư thế đối mặt với thủ môn tiền đạo này đã giành được chiến thắng nâng tỷ số lên 2-1 ở những phút bù giờ của hiệp 1, giúp đội tôi có lợi thế trước khi bước sang hiệp 2. Phút thứ 61 bóng lại tiếp tục được phát động từ Donnarumma, sau đó chuyển xuống cho Ramos. Cánh rất thoáng nên Ramos thoải mái trong tình huống dong bóng của mình rồi mới truyền vào cho Dembele. Tiền đạo này đã làm rất tốt khi nâng tỷ số lên 3-1 cho đội tôi. Ngay lập tức đội bạn cũng rời khỏi trận đấu. Có vẻ như lần này nhà phát hành cho 5 lần tham gia khiến mọi người khá thoáng tay trong việc rời trận. Thế này thì tôi càng thích he he. Tôi sắp chạm đến đỉnh cao của event lần này rồi. Chỉ còn 2 ván nữa thôi và trận thứ 9 đội tôi vẫn đụng độ PSG. Tôi bảo mà đá 10 trận thì khéo 9 trận gặp những ông cầm PSG mất. Vẫn như thường lệ, ban đầu đội tôi sẽ ép sân đội bạn để thị uy sức mạnh. Khi mới ở phút thứ 7 Dembele dốc bóng xuống cuối biên sau đó chuyền vào, Kvaratskhelia bên trong đã đánh đầu tung lưới đội bạn, tỷ số là 1-0 cho đội tôi. Phút thứ 30 tiếp tục là đội tôi có bóng. Ramos có đường chuyền xuống cho Kvaratskhelia. Hai cầu thủ này liên tục chuyền qua lại, cuối cùng bóng được đưa ra biên cho Nuno Mendes. Sau đó anh ta thực hiện đường chuyền một chạm xuống cho Dembele. Một pha giật cót tinh tế của Dembele và cho Ramos sút cận thành tỷ số là 2-0. Mới qua hiệp 2 được 3 phút thì đội bạn để mất bóng. Qua đó giúp đội tôi có một pha phối hợp cực ăn ý ở biên trái. Người nhận bóng cuối cùng ở biên là Ramos. Anh ta dốc bóng xuống cuối biên sau đó chuyển vào cho Kvaratskhelia. Cầu thủ này thực hiện một đường chuyển ra tuyến 2 cho Vitinha băng lên dứt điểm. Tiếc là cú sút chưa đủ hiểm để đánh bại thủ môn đội bạn. Đội tôi được hưởng cuộc phạt góc ngay sau đó. Người thực hiện vẫn là Dembele. Bên trong Ramos đã bật cao lên đánh đầu, tiếc là bóng đã chạm vào xà ngang. Đội bạn có một cơ hội phản công, bóng được chuyển qua cánh phải cho Kvaratskhelia. Sau đó là Dembele nhưng cú sút cuối cùng của tiền đạo này đã đi không chính xác. Hai đội liên tục bắn phá nhau. Trong pha bóng này thủ môn đội tôi cất bóng lên không tốt giúp đội bạn tiếp tục có một cơ hội tấn công. May mà cú sút tiếp theo của Dembele vẫn không tốt, tỷ số vẫn là 2-0 nghiêng về đội tôi. Hiệp 2 có 3 phút bù giờ và đội tôi có một tình huống tấn công cuối cùng. Bóng được chuyển ra biên cho Ramos. Sau đó anh ta chuyển vào cho Dembele dứt điểm nâng tỷ số lên 3-0. Không cần chờ đến hết giờ đội bạn tiếp tục rời trận đấu. Chắc có lẽ tôi đá khiếp quá nên các đối thủ của tôi lần lượt rời trận. Chứ sao hầu như trận nào họ cũng rời vậy. Chắc chỉ có lý do tôi vừa nói thôi, hi hi hi. Ngại quá đi mất. Tôi đi ngang qua thị trường chuyển nhượng thì thấy con hàng của Nhật Bản nhưng chỉ số quá thấp nên tôi bỏ qua. Tôi sửa sang lại đội hình sau đó chuẩn bị bước vào trận đấu có thể là cuối cùng tại event này. Khi tôi đã cán mốc 8 chiến thắng và chỉ còn 1 chiến thắng nữa thôi là hoàn thành event trong khi vẫn còn nguyên 3 mạng. Cơ hội nào rất lớn và tôi muốn kết thúc luôn event ở trận đấu này. Mong là sẽ thực hiện được. Ở trận đấu này đội tôi vẫn tiếp tục đụng độ PSG. Phút thứ 17 hậu vệ đội tôi liên tục có những pha xử lý bóng không tốt giúp cho đội bạn có cơ hội tấn công. Người thực hiện cú sút là Vitinha nhưng cú dứt điểm chưa đủ điểm để đánh bại thủ môn Donnarumma. Sau đó bóng từ vị trí thủ môn có pha phát động lên, lần lượt bóng đi qua chân của Levet và Ruiz.
Điểm đến cuối cùng vẫn là Dembele sau một pha chọc khe đẳng cấp của tiền vệ Ruiz. Trong thể đối mặt với thủ môn tiền đạo người Pháp đã không bỏ lỡ cơ hội ngon ăn này. Tỷ số là 1-0 cho PSG. Đội bạn phải thực hiện pha giao bóng sau bàn thua. Họ cũng có một pha tấn công bóng được luân chuyển từ cánh phải qua cánh trái rồi là Dembele chuyền vào cho Châu Quế ghi bàn gỡ hòa 1-1. Trời ơi, cái gì đang diễn ra vậy, vui chưa nổi 5 phút đã bị gỡ hòa. Chả nhẽ một trận chiến thắng cuối cùng lại khó đến vậy sao hu hu. Hiệp 1 diễn ra khá là tẻ nhạt, mãi cho đến đầu hiệp 2 đội tôi mới có một pha tấn công tiếp theo. Bóng được luân chuyển ở tuyến giữa sau đó chuyển sang cánh trái cho Kvaratskhelia. Anh ta có đường căng ngang vào trong rất đẹp cho Ramos nhưng không hiểu sao khứa này lại dứt điểm đi ra ngoài. Cổ này sút ra ngoài còn khó hơn sút vào lưới đấy. Chán thật sự. Sau đó đội bạn có một pha phát triển bóng lên nhưng đã bị đội tôi vào pressing ngay từ phần sân nhà và đòi lại bóng. Liên tục là những pha chuyền rất chính xác và uyển chuyển. Tôi sẽ không nói nhiều về pha này để mọi người tự chiêm ngưỡng hàng loạt các pha phối hợp như trong sách giáo khoa. Tiếc là cú sút cuối cùng bóng đã không đi vào lưới. Nhưng đội tôi vẫn được hưởng một của penalty sau pha sọc bóng thô bạo của đội bạn. Người sút sẽ là Vitinha. Không cú sút quá hiền đã không thể đánh bại được thủ môn đội bạn. Trời ơi, có những cơ hội tốt như thế này còn không ghi được bàn, lẽ nào phải đá thêm trận nữa sao? Tôi không muốn đâu hu hu. Có vẻ như không chấp nhận một trận hòa. Đội tôi tiếp tục dồn ép đối phương khi lần này là biên bên trái. Kvaratskhelia chuyền vào nhưng Nedved đã không thể chiến thắng trong pha tranh chấp trên không. Nhưng không sao, bóng vẫn thuộc về đội tôi. Liên tục vào những pha luân chuyền bóng ra biên nhưng chưa thể tiếp cận được khung thành của đội bạn. Phút thứ 87 đội tôi có một quả đá phạt. Người thực hiện là Marquinhos. Anh ta đã không treo bóng vào trong mà thực hiện những pha phối hợp nhỏ lẻ. Sau đó bóng được đưa ra biên cho Hernandez. Anh ta liền chuyền vào trong cho Ramos. Sau một pha đỡ bóng, Ramos liền tung ra cú bắt volley trên không một chạm. Bóng ghim thẳng vào góc xa của khung thành. Tỷ số là 2-1 ở những giây phút bù giờ của trận đấu. Như vậy tôi đã có chiến thắng thứ 9 trong một trận đấu nghẹt thở. Dù sao thì tôi cũng đã giành được chiến thẻ vàng trong event này. Vất vả có khó khăn có nhưng rồi thành công cũng đã tới với tôi. Chiếc thẻ vàng này tôi sẽ cất đi để chuẩn bị làm clip mở thẻ champion cho anh em xem. Event lần này tôi phải tham gia tới lần thứ 2 mới có thể giành chiến thắng. Nhưng lần chiến thắng này là quá hủy diệt khi tôi không để thua trận nào với 9 thắng và 1 hòa. Một phong độ quá hủy diệt. Đá xong event lần này mà đội tôi vươn lên thứ 2 trên bảng xếp hạng đá lai luôn mà. Thôi, nội dung phần 2 hay cũng là phần cuối trong hành trình event này của tôi đến đây là kết thúc. Anh em hãy cùng đón chờ phần 2 của hành trình hoàn thiện đội hình châu Á và mở champion của tôi vào cuối tuần nhé. Bây giờ thì tôi phải đi đây. Bye bye. Vào YouTube này nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá. Ok, nhớ subscribe kênh. Cảm ơn.